thì mình sẽ mở, nên không biết khách có cài là BitLocker hay không. Ok, có nha, có bit nha, có cài bit nha. Đây có ổ khóa đây. Nhưng hiện tại cái ổ khóa này đang mở đó, mình bây giờ mà mình lỡ mình gỡ cái ổ cứng này ra, mình gắn vô lại là tự động cái ổ khóa này khóa bị lóc nha. Phút giờ là rất là nhiều khách hàng hỏi mình, và rất là nhiều máy mình sửa mà khách hàng người ta không biết, ta nói người ta không cài. Lý do không cài làm sao có được cái BitLocker này. Hi, xin chào cả nhà thân yêu đã đến với kênh Trọng Nhân Viết. Đây là một cái laptop mình vừa mới nhận của một cửa hàng anh em kỹ thuật gửi cho mình. Đây là cái laptop Dell Inspiron 14 5425. Và dòng này là con CPU AMD Gen G5 và chip card màn hình AMD Radeon. Để biết nguyên nhân máy này, bây giờ mình sẽ tiến hành kiểm tra và sửa chữa máy này xem như thế nào nhé các bạn. Bây giờ chúng ta bắt đầu thôi. Ok, let's go, vô. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình kiểm tra nha cả nhà. Đây sẽ kích nguồn. Cái này nghe anh em báo là cái máy này bị tình trạng là có nguồn không hình. Máy hiện tại là đang kích nguồn. Máy đã kích nguồn rồi. Đây đèn led của bàn phím đã sáng nè, là máy hiện tại đã kích nguồn được. Nhưng mà tình trạng bây giờ hiện tại mình chờ một chút xíu thôi, xem cái máy này có lên hình hay không. Vẫn không có kết quả gì nha cả nhà, màn hình nó vẫn tối, không lên hình gì hết. Bây giờ mình sẽ ấn giữ nút nguồn cho cái máy này tắt nguồn. Bây giờ mình sẽ tháo máy ra và kiểm tra xem máy này bị gì nha cả nhà. Mình sẽ tháo toàn bộ những ốc ở mặt dưới của máy. Lấy mặt đề ra. Đây tiếp điểm giữa hai mặt, mình sẽ tách, mình lấy mặt đề lên. Hoàn thành. Máy hiện tại là đang sử dụng là 2 thanh gam. Đây, mình sẽ lấy 2 thanh gam ra, và sau đó mình sẽ tiến hành vệ sinh ni gam này thử ha. Mình sẽ gắn một cây vào trước để mình thử. Kích nguồn vẫn không có gì thay đổi. Kiểm tra những cái lớp keo rồi, có 2 cuộn dây. Bây giờ mình sẽ lấy cái đồng hồ đo nguồn ha, mình đo thử coi nguồn tất cả như thế nào. Đây là cuộn 5V, đây là cuộn 3V3. Đo 3V 5V cấp sau có không? Có. 5V có, 3V3. Gam 3V 5V có, nguồn gam có, nguồn CPU hiện tại mình không đo được. Lý do là cái cuộn dây nó đang nằm ở dưới cái tản nhiệt này. Đây mình lột cái miếng keo này phía này coi có không. Đây có một cuộn, đây cuộn là 0.7V. Còn cuộn nguồn CPU đang nằm ở dưới đây rồi, mình phải tháo cái tản nhiệt ra mình mới đo được. Tình trạng con CPU này hiện tại đang rất nóng rất là nhanh, vẫn không lên hình. Ấn giữ nút nguồn cho tắt nguồn. Tiếp đến giờ mình sẽ thử thêm một cây còn lại nữa coi. Lấy cây này thử luôn, sau đó mình sẽ kích nguồn. Xem có gì khác biệt không.
hoàn toàn không gì khác biệt hết. Giờ mình sẽ tắt nguồn đi, mình sẽ rút cái nguồn pin ra. Đây cái jack pin nè, mình sẽ rút ra. Ở đây hai con ốc của cái bản lề nè, chỗ này rất là yếu nên mình sẽ vặn hai con ốc ngay chỗ bát bản lề lại cho nó giữ cố định, nó cứng hơn. Giờ mình sẽ dùng cái máy cấp nguồn và mình mở nguồn xem cái máy này ăn dòng như thế nào nha cả nhà. Giờ mình sẽ cấp nguồn vào, hiện tại đang ăn dòng là 0.01, nhưng mình sẽ kích nguồn. Ăn dòng vậy đẹp quá mà. Đứng dòng 0.69, vẫn không gì thay đổi. Bây giờ mình sẽ rút nguồn ra, mình bẻ ra và mình thử cái khe bên đây. Sau đó mình cấp nguồn lại, kích nguồn. Vẫn không tiến triển và không khả quan. Mình sẽ rút nguồn ra, mình sẽ tháo cái tản nhiệt ra ha. Cái fan này đóng bụi hơi nhiều nè, thì mình sửa trước đi, sau khi mình sửa xong hoàn chỉnh thì mình sẽ vệ sinh sau ha. Giờ mình sẽ mở cái tản nhiệt ra, lấy cái tản nhiệt lên. Đây có keo, mình sẽ vệ sinh cái keo này ha. Mình để lên cái miếng keo cách nhiệt ha. Sau đó cấp nguồn vào để mình cố định cái que mát trước đây. Sau đó mình sẽ kích nguồn, đo nhanh nha cả nhà. Nguồn CU 1V3 có, 1V2, 1V2 có. Rồi, hiện tại nguồn CU đã xuống là 1V10. Hiện tại nguồn CU đã xuống 1V1 rồi. Cuộn bên đây ba cuộn hiện tại là bằng nhau hết ha, vậy là nguồn đủ. Đây đo nguồn đây, nguồn VCC, tất cả nguồn đã đủ nhưng mà không lên hình. Vậy là khả năng là mình nghi là BIOS lỗi. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình nạp BIOS lại trước ha. Giờ mình sẽ tiến hành mình đọc cái file BIOS này ha. Rồi mình sẽ kết nối với cái socket BIOS của mình với con BIOS trên mainboard. Sau đó mình sẽ mở phần mềm lên, mình chọn Red ID để mình dò coi thấy cái BIOS hay không. Đã nhận ha. Bây giờ mình sẽ đọc, mình lưu lại. Sau khi quá trình đọc xong mình sẽ save lại, chọn vô cái đường dẫn của mình, save 5425. Đây mình save rồi mình chọn ốp phanh. Đây là con BIOS new của mình đã chuẩn bị sẵn nè. Bây giờ mình sẽ chọn cái file con BIOS new này, mình nạp vào thử. Mình chọn ghi. Quá trình nạp BIOS của mình đã xong. Giờ mình sẽ cấp nguồn vào. Máy hiện tại ăn dòng là 0.01. Chắc mình do mình đã tháo pin nên men này tự kích nguồn. Mình quên gắn lại cái tản nhiệt rồi nhé cả nhà. Hiện tại mình để tạm rồi, xem máy có thay đổi gì không.
thấy nó có ăn dòng khác biệt hoàn toàn rồi nhé cả nhà. Chip CPU hiện tại đang rất là nóng, lý do mình cấp nguồn vào, do mình rút pin ra thì mình cấp nguồn vào thì tự động nó sẽ kích nguồn. Và nãy mình gỡ cái tản nhiệt này ra để mình đo nguồn CPU nè, mình quên gắn lại. CPU đã quá nóng, hiện tại mình sẽ rút nguồn ra, mình gắn lại cái tản nhiệt. Và file BIOS này mình mới chép nên mình rút nghĩa là nguồn ngang, không biết có ảnh hưởng gì không. Bây giờ mình cứ gắn tản nhiệt trước đi, để nóng CPU quá nó sẽ ảnh hưởng không tốt. Gắn tản nhiệt vào, vặn ốc lại, sẽ cấp nguồn lại vào. Không có pin thì tiếp tục mà cấp nguồn vào thì máy sẽ tự động kích nguồn. Giờ mình sẽ chờ đợi xem có kết quả gì không nha. Có thể cái file BIOS này của mình chép là không hoàn chỉnh rồi. Đây BIOS new mình tách từ hãng ra, nhưng mà sao không chạy. Mình mới tách một file BIOS mới, bây giờ mình sẽ tiến hành mình nạp một cái file BIOS này mới khác thôi, xem như thế nào. Sẽ kết nối BIOS vào cái máy chép ROM. Sẽ mở phần mềm, chọn Read ID để cho nhận dạng ROM IO. Tại không nhận rồi, giờ mình sẽ kết nối lại. Mình sẽ kết nối lại xem như thế nào. Mình chọn Read ID, đã nhận dạng. Rồi, bây giờ mình sẽ chọn xóa. Xóa hoàn thành. Bây giờ mình sẽ chọn Open, chọn tới đường dẫn mình lưu file BIOS. Đây file BIOS mới mình mới tách đây, mình chọn ghi. Quá trình ghi đã thành công. Sau khi chép BIOS xong, bây giờ mình sẽ tiến hành mình cấp nguồn vào thử ha. Máy này mình nghi là 99% là do BIOS thôi. Đây nguồn mình đo tất cả là đủ. Và bây giờ mình sẽ tiến hành em cấp nguồn vào. Ăn dòng 0.01. Em sẽ kích nguồn thử. Máy ăn dòng nhạy đẹp. Ok, mới lên hình nha cả nhà. Rồi khả năng BIOS của mình là mình phán đoán là BIOS lỗi đúng rồi. Nó dùng file BIOS đầu. Mình tách từ hãng không biết sao nhưng mà file BIOS nó không chạy. Thì mình đã tách cái file BIOS thứ hai. File thứ hai này đã hoạt động bình thường nha cả nhà. Ok, máy lên hình. Xong, đã có mật khẩu. Ủa, sao con mouse nó không hoạt động? Chứ mình hoàn toàn mình đâu có tháo bất cứ thứ gì cho ngoài ra cái jack pin thôi. Giờ mình sẽ tắt máy ha, mình rút nguồn ra luôn. Sau khi mình cấp nguồn lại, mở nguồn lại, mình ấn F2 cho vào BIOS. Với đeo thì nhấn F2 vào BIOS ha. Mouse vẫn không hoạt động. Rồi em sẽ thử con mouse sau. Giờ máy đã hoạt động rồi, bây giờ em sẽ tiến hành em gáp lại máy hoàn chỉnh thôi. Còn một thanh gam của khách, bây giờ mình sẽ gắn lại thanh gam của khách luôn. Rồi cái fan này quá dơ, đóng bụi nhiều quá, mình sẽ vệ sinh luôn. Sạch sẽ. Nên mình sẽ tháo lại hai con ốc này. Sau đó mình sẽ gắn pin vào. Tiếp đến mình sẽ cho mặt D vào. Ưu tiên mình sẽ vặn hai con ốc này trước ha. Con này có ốc, mình sẽ vặn lại ốc.
Hiện tại mình đã vào Windows Mini rồi nè, mouse đã sử dụng bình thường. Và sang đây mình sẽ mở lên, mình kiểm tra bàn phím cho khách. Mình sửa là mình kiểm tra tổng thể hết. Giờ mình đang sử dụng là pin trong cái cắm sạc, pin này vẫn còn là hoạt động tốt ha. Hiện tại là báo là còn 2 tiếng 55 phút, còn 87%. Bây giờ mình sẽ kiểm tra cái ổ cứng luôn. Đây, mình kiểm tra sức khỏe M2 này xem như thế nào. Sức khỏe 99%. Ok, tốt. Ổ này dung lượng hiện tại là 512GB. Mình sẽ mở, nên không biết khách có cài là BitLocker hay không. Ok, có nha, có bit nha, có cài bit nha. Đây, có ổ khóa đây. Nhưng hiện tại cái ổ khóa này đang mở đó, mình bây giờ mà mình lỡ mình gỡ cái ổ cứng này ra, mình gắn vô lại là tự động cái ổ khóa này khóa bị lock nha. Phút giờ là rất là nhiều khách hàng hỏi mình, và rất là nhiều máy mình sửa mà khách hàng ta không biết, người ta không cài. Lý do không cài làm sao có được cái BitLocker này, do quá trình mình cài hoặc cả nhà đăng nhập vào Migu Shop Store đó. Đó là mình đã bật cái chức năng của BitLocker lên rồi. Cái đó nó ứng dụng tích hợp sẵn trong Windows. Rồi, vậy là máy đã hoàn thành tốt. Bây giờ mình sẽ tắt máy và mình mở lại xem như máy như thế nào, có ổn định hay không, và mình liên hệ cho anh em cửa hàng và báo giá cho khách. Cảm ơn cả nhà đã xem. Nếu cả nhà xem video này thấy có ích thì cả nhà nhớ cho mình xin một like. Còn bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh và ủng hộ mình. Và đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Chân thành cảm ơn các bạn. Chúc các bạn thành công. Bye bye.